Rồi hôm nay anh em mình nhận thêm một anh lớp mới nha, học việc. Đấy, học việc không lương là đây, việc không lương nửa tháng rồi mới vào trả tiền công nha, trả tiền phụ. Qua nửa tháng trả tiền phụ, qua nửa tháng anh em mình bao việc nha. Còn đây là anh thợ mình để dạy nghề cho anh này đó. Bên mình thì nhận học việc thì không có trả lương nha, chỉ bao ăn thôi, bao ăn bao ở nửa tháng. Sau nửa tháng anh em mình sẽ tiến hành là trả lương. Đấy, còn việc thì làm bên anh em mình thì ba bốn anh em lận, làm thầu xuyên nước thì ba bốn anh em lận, cho nên là việc thì đều đều. Đây, mấy anh em mình sẽ đây.